Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 232, sau khi Thạch Hạo cùng mọi người trở về, vị tam trưởng lão liền nói cho tất cả biết đại trưởng lão đang chờ họ. Và rất nhanh, Thạch Hạo cùng mọi người đã liền tới thỉnh giáo đại trưởng lão về con đường tu đạo của mình. Gặp ông, mọi người mới biết được không phải chỉ có hạt giống đỉnh cấp mới giúp mọi người đến được đỉnh cao, chỉ cần lấy cơ thể làm gốc, vậy thì có thể nghịch thiên. Cứ thế, ông cùng mấy người học trò của mình trò chuyện và trao đổi cùng nhau cực kỳ sôi nổi. Thời gian qua đi, không lâu sau, Thạch Hạo cùng mọi người đã ở trên con thuyền trở về thư viện. Rất nhanh, cảnh tượng hùng vĩ đã xuất hiện trước mắt. Chẳng mấy chốc, con thuyền kia đã dừng lại và rơi xuống một khoảng sân rộng lớn. Từ trên thuyền, từng người lần lượt phóng xuống. Thế nhưng Thạch Hạo lại chưa đi. Trước khi xuống thuyền, anh ấy đột nhiên gặp nhị trưởng lão và hỏi ông vài việc. Sau đó, anh ấy liền lấy mấy viên tiên trùng ra và cầm trên tay. Ngay lập tức, những hạt tiên trùng kia liền ánh lên những luồng ánh sáng lấp lánh. Cầm những hạt giống này trên tay, Thạch Hạo liền hỏi vị lão nhân kia mình có thể dung hợp cùng lúc nhiều loại thiên trùng hay không. Đáp lại, vị trưởng lão kia cũng nói cho Thạch Hạo biết Tiên viện còn có một loại cổ trùng vô thượng đủ để so với hạt giống mạnh nhất. Nghe vậy, Thạch Hạo gật đầu, sau một hồi nhìn ngắm, anh ấy lẩm bẩm vài câu, bàn tay đột nhiên nắm lại, vẻ mặt kiên định lộ ra. Ở phía sau, Thanh Y cũng động viên Thạch Hạo, nàng hy vọng nam nhân kia có thể làm được. Cứ thế, hai người đứng yên lặng tại chỗ. Còn ba vị trưởng lão, ba người rất nhanh đã từ trên thuyền đi xuống, phía sau bọn họ là Độc Cô Vân đang bị trói lại và bị ba người dẫn đi. Sau đó, thân hình mấy vị trưởng lão nhanh chóng tiến vào bên trong Tiên viện. Tuy nhiên, cũng đúng vào lúc ấy, phía sau họ, Thạch Hạo từ trên thuyền đã bay tới. Ngay lập tức, anh ấy liền nói với mấy vị trưởng lão những gì mình nhìn thấy khi trước. Đáp lại, ba vị trưởng lão cũng chỉ gật nhẹ đầu mà thôi. Thế nhưng, cũng trong lúc Thạch Hạo và mấy vị trưởng lão đang trao đổi, thì đột nhiên phía xa lại có từng đạo thân ảnh xuất hiện. Thì ra, mấy tên này là người của Thư viện Tiên Thiên đến để nhằm vào Thạch Hạo sau chuyện bị sỉ nhục lúc trước. Đáng tiếc, hai kẻ một nam một nữ vừa tới không phải là đối thủ của Thạch Hạo. Bởi vậy, chỉ cần Mạc Đạo ra tay, chớp mắt sau, hắn ta đã liền quét sạch đối thủ. Đến đây, mấy người của Thư viện Tiên Thiên bị sỉ nhục thì vô cùng tức giận. Đang lúc hai bên võ mồm thì bất ngờ trời cao lại xuất hiện một luồng ánh sáng. Sau đó từ trên trời cao, trong luồng ánh sáng vàng chói mắt kia, thân ảnh của một nam tử mang theo bộ dáng anh tuấn cũng liền hiện ra. Vừa gặp mấy tên này, một cuộc võ mồm vô cùng gay gắt giữa Thạch Hạo và hắn cũng liền diễn ra. Tất nhiên rồi, võ mồm thì Thạch Hạo chẳng nể nang ai. Chính vì thế mà sau một hồi đấu khẩu, cuộc chiến giữa hai bên cũng mau chóng diễn ra. Ngay lập tức, Thạch Hạo liền sai Mạc Đạo ra tay. Đáp lại, Mạc Đạo liền nói mình không phải là đối thủ của tên kia. Đến đây, Thạch Hạo liền tiến lên, trước đối thủ mạnh, anh ấy đã phải tự mình ra tay. Tuy nhiên lần này, kẻ địch của Thạch Hạo không phải tầm thường, hắn được xưng là Tiểu Thiên Vương của Thư viện Tiên Thiên, thực lực cực kỳ mạnh mẽ. Nhất thời, từ nơi hai người đang đứng, một luồng năng lượng kinh người cũng lập tức bạo phát tỏa ra xung quanh, ánh vàng tràn ngập nơi đây. Khi hai luồng áp lực va chạm vào nhau, chỉ thấy bùm một tiếng, kinh khí lập tức bạo phát, khiến những người xem xung quanh cũng phải kinh ngạc. Sau một đòn gió sét đó, hai người lập tức lao vào nhau mà chiến. Nhất thời, từng quyền cước giữa hai bên cũng không ngừng tung ra. Mỗi lần hai người đánh vào, kinh khí lại ầm ầm bạo phát tỏa ra xung quanh. Chẳng mấy chốc, dùng tốc độ kinh người, hai bên đã va vào nhau cả trăm lần. Sau đó, khi hai người tách ra, Thạch Hạo lập tức vung tay, lôi điện trên người bạo phát. Theo từng ngón tay kết ấn, Thạch Hạo bất ngờ mở ra phù văn. Nhất thời ở giữa không trung, một luồng kinh khí kinh người mang theo uy áp lập tức phóng đến người đối thủ. Phía bên kia, kẻ địch cũng vô cùng mạnh mẽ, bảo thuật cũng liền phóng về phía Thạch Hạo, khiến nơi đây rung động. Cứ thế, trận chiến giữa hai người diễn ra cực kỳ gay cấn, không trung không ngừng dao động, những tiếng ầm ầm không ngừng nổ vang. Càng chiến, hai người lại càng tung ra công kích mạnh mẽ hơn, bảo thuật bay đầy trời làm nơi đây rung động vô cùng mãnh liệt. Chẳng mấy chốc, cuộc chiến cũng rơi vào hồi gay cấn nhất. Theo bàn tay hai người kết ấn, trời cao xuất hiện dị tượng kinh người. Sau khắc đó, nơi đây như tối sầm, bão táp phong ba nổi lên vô cùng mạnh mẽ. Khi luồng ánh sáng xuyên qua 9 tầng trời, khắp nơi như sáng bừng. Từ trong luồng ánh sáng kinh người đó, hư ảnh Thạch Hạo với chiến giáp lôi đế khủng bố hiện ra, nhìn về phía đối thủ như muốn thách thức. Sau khắc đó, anh ấy chẳng khác gì một vị quân vương đứng giữa trời, còn đối thủ, hắn ta cũng tung ra một đòn toàn lực vô cùng mạnh mẽ. Cứ thế, hai bên vận lực rồi ầm ầm va chạm, đất trời rung chuyển, mọi thứ như muốn vỡ nát tản ra xung quanh. Đáng tiếc, sau khi khói bụi qua đi, chỉ thấy tên kia đã trọng thương, người của Thư viện Tiên Thiên sợ hãi từ xa hô lớn nói: "Chúng ta nhận thua, xin hãy lưu tình." Đến đây thì hết tập 233 Thế giới hoàn mỹ. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.